Chào các bạn, ở video này thì mình sẽ tạo một ứng dụng. Khi mà click vào button thì sẽ đổi màu background. Thì mình sẽ đi vào demo. Background ban đầu là màu tím và mình sẽ click vào đây thì nó sẽ chuyển sang màu đỏ, và click lại thì nó sẽ màu tím, click tiếp lại vào màu đỏ. Bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm. Ở activity main.html mình sẽ xóa text view đi, thêm một cái button. Đặt text là click me, đặt id là button click. Sẽ đổi màu button. Ở control layout thì mình cũng sẽ thêm id. Và mình sẽ đặt background mặc định, nó sẽ là màu tím. Thì màu mình sẽ lấy ở trong color.html. Purple 200 là màu tím. Thì ở trong main kotlin mình sẽ thực hiện ánh sáng. Button click. Tiếp theo thì mình sẽ bắt sự kiện click cho button. Ở đây thì mình sẽ phải tạo thêm một biến nữa, đó là biến check. Kiểu của nó là kiểu boolean. Mình sẽ đặt mặc định là true. Thì nếu mà check đang là true thì mình sẽ đổi màu của layout. Ban đầu là màu tím thì mình sẽ đổi sang màu đỏ chẳng hạn. Thì sẽ layout cho background bằng context compass chấm background, chuyển vào application context. Ở đây thì mình sẽ vào color.html, mình sẽ thêm một màu là màu đỏ. Rest mình sẽ đặt tên là gem. Và mình sẽ vào đây, mình sẽ khai báo r.color.rest. Và khi mà đang là màu đỏ thì mình sẽ phải đặt check lại là mình sẽ đặt check là false. Còn nếu mà check là fail thì mình sẽ set layout là màu tím.
Màu tím thì đang là push for 200. Và mình cũng sẽ là check lại là false, là true. Và mình sẽ thực hiện chạy ứng dụng lên. Ứng dụng của mình đã được chạy lên thành công. Mình sẽ mở lên. Đây, ứng dụng background color. Mình click. Ở đây thì mình sẽ xóa background color ở trên này. Ở đây mình sẽ để là no action bar. Mình chạy lại chương trình. Ứng dụng của mình sẽ thành công và mất cái background color bên trên này. Mình click me, chuyển sang màu đỏ, click tiếp, màu tím. Chúc các bạn thành công.